Hãy xem video trước. Xem lại chi tiết video, chúng ta có thể thấy rằng vụ tai nạn này hoàn toàn có thể tránh được. Người đàn ông khi nhìn thấy xe trắng ngay khoảnh khắc đó đã chọn dừng lại tại chỗ, nhưng từ lúc đó cho đến khi va chạm xảy ra vẫn còn khoảng 1 đến 2 giây. Và vị trí của anh ta cách vỉa hè bên kia chỉ 1 đến 2 mét. Nếu lúc đó anh ta không dừng lại mà băng thẳng qua đường thì vụ va chạm này hoàn toàn có thể tránh được. Nguyên nhân chính gây ra tai nạn vẫn là do người đàn ông băng qua đường mà không chủ động quan sát. Khi đã đi ra giữa đường, bỗng nhiên thấy xe trắng lao tới trong tình huống khẩn cấp. Đầu óc anh ta trống rỗng, không biết xử lý thế nào. Cuối cùng, theo bản năng dừng lại, dẫn đến tai nạn. Rất nhiều tình huống tương tự đều xảy ra vì không quan sát. Hai người lái xe máy này đều dừng sát giữa đường để quan sát hướng xe tới. Thấy xe tới gần, cả hai đều chọn dừng chờ thời điểm thích hợp. Còn người lái xe máy này không quan sát, lao thẳng qua. Cuối cùng đâm vào đầu xe bán tải đang chạy bình thường, khiến xe bán tải mất kiểm soát ngay lúc đó. Xe bán tải bị lệch hướng sang làn đối diện, khiến xe ở làn đối diện gặp tai nạn oan uổng. Điều này nhắc nhở chúng ta khi cần sang đường ở ngã tư phải dừng ở vị trí giữa để quan sát xe tới trong phạm vi 100m, bởi vì dù xe chạy 80 km/h, để đi hết 100m cũng cần 4,5 giây. 4,5 giây đủ để chúng ta băng qua con đường rộng 5m. Đừng bao giờ lao thẳng qua mà không quan sát. Đáng lưu ý là trong tình huống này, ngoài lỗi của xe máy điện vượt trái phép, xe tải cũng có dấu hiệu chạy quá tốc độ. Một khi bị xác định chạy quá tốc độ thì trách nhiệm thứ yếu cũng không thoát. Vì vậy, để đảm bảo an toàn khi lái xe, khi gặp khu vực ngã tư, đặc biệt là đường hẹp và tầm nhìn kém ở khu dân cư, ngã tư rất dễ gặp người dân đi xe ra vào. Để tránh tai nạn tương tự, khi đi qua những đoạn đường phức tạp này, nên bấm còi báo hiệu trước nhiều lần và duy trì tốc độ dưới 30 km/h khi đi qua. Vì ở tốc độ dưới 30, khoảng cách phanh rất ngắn, chỉ chưa đầy 5 mét. Khi gặp tình huống bất ngờ, có thể đạp phanh một cái dừng ngay, không vì chạy quá nhanh mà không tránh kịp, gây tai nạn. Có một loại tai nạn ở ngã tư cần đặc biệt lưu ý. Hãy xem tình huống. Đèn xanh điều khiển cả đường thẳng và rẽ. Lúc này xe rẽ phải nhường xe đi thẳng. Xe đen không quan sát kỹ, bỗng nhiên lao ngang đường, khiến xe máy đi thẳng không kịp phản ứng. Hai người bay, người cuối cùng phanh kịp, nhưng vẫn bị va quẹt nhẹ. Trong tình huống thế này, xe rẽ là bên có trách nhiệm lớn nhất. Vì vậy, khi lái xe rẽ, phải đặc biệt chú ý nhường xe đi thẳng, quan sát hướng xe tới. Khi trong vòng 50m không có xe tới mới có thể đảm bảo an toàn khi rẽ. Một khi không quan sát kỹ, khiến xe đi thẳng va chạm, thì đó là lỗi toàn bộ của chúng ta. Ok, tiếp theo, chúng ta xem tiếp tình huống tương tự. Với đầu video cũng do dồ dự gây tai nạn. Dù vụ tai nạn này là lỗi hoàn toàn của xe ô tô vì chạy quá tốc độ, nhưng thực tế hoàn toàn có thể tránh được. Sự dồ dự của người đàn ông đã khiến anh ta gặp họa. Hãy chú ý khi anh ta sang đường, có quan sát hướng xe tới. Vì đoạn đường dốc lên, anh ta chỉ quan sát được khoảng cách lên đỉnh dốc, ít nhất cũng thấy 30m không có xe. Khi thấy xe nhanh bất ngờ xuất hiện, lúc đó anh ta chỉ còn cách vỉa hè bên kia chưa đầy 2m. Vì do dự một lúc, cơ thể muốn đi tiếp, nhưng não bộ theo bản năng lại muốn lùi lại. Kết quả là đứng giữa đường không di chuyển. Vì vậy, khi ở giao lộ, tuyệt đối không được do dự. Khi bắt đầu bước xuống đường 30m, không có xe, mà chúng ta chỉ cần từ 2 đến 3 giây để băng qua đường. Đến giữa đường, đột nhiên có xe tới. Lúc này, đừng bị tác động bởi yếu tố bên ngoài mà do dự. Vì thời gian xe đi hết 30m, hoàn toàn đủ để chúng ta băng qua đường. Vì vậy, lúc này đừng do dự. Do dự thì có thể bị. Hãy xem video trước. Xe máy chạy rất nhanh, gặp ô tô rẽ trái ở ngã tư. Ở tốc độ như vậy, mọi thao tác đều trở nên vô ích. Những tình huống như thế này không hiếm. Và thủ phạm chính là thói quen xấu mà nhiều người lái xe máy khó bỏ: đạp ga hết cớ, chạy quá tốc độ. Chú ý chi tiết video. Tốc độ của xe video là 93 km/h. Tốc độ này đã là khá nhanh, nhưng chú ý xe máy bên cạnh với tốc độ áp đảo đã vượt qua xe video và nhanh chóng kéo giãn khoảng cách. Ước tính tốc độ ít nhất trên 130 km/h, mỗi giây đi khoảng 36m. Giả sử cũng ở khoảng cách 100m. Thấy xe tải rẽ ở ngã tư, xe video tốc độ 90 có 4 giây để phản ứng, còn với tốc độ 130 chỉ có chưa đầy 3 giây. Chênh lệch hơn 1 giây phản ứng
dẫn đến kết cục khác biệt hoàn toàn, đó là sự nguy hiểm của chạy quá tốc độ. Khi gặp tình huống khẩn cấp, chạy càng nhanh thì càng nhanh tiến vào khu vực nguy hiểm. Và chạy càng nhanh, hiệu quả phanh càng kém, càng khó dừng xe. Chú ý đèn hậu của người lái xe máy đã sáng ở đây. Nhưng vì tốc độ quá nhanh, không thể dừng kịp. Cuối cùng đành bất lực nhìn tai nạn xảy ra. Không thể ngăn cản, khi tận hưởng tốc độ và sự phấn khích, cũng đi kèm với nguy hiểm khó lường. Hãy xem tình huống. Nghe âm thanh, có thể thấy ở tốc độ đó, xe đen đi hay không đi cũng không khác nhiều. Giống như một vật thể đứng yên. Rồi người lái xe máy lao thẳng vào xe hai bánh vốn không vững vàng. Như xe bốn bánh, gặp vật cản, mất cân bằng là ngã. Giới hạn tốc độ 90 km/h, nhạy cảm với chạy quá tốc độ. Xe ú lộp, mảnh vỡ do lốp nổ tung, ngay lập tức khiến xe hai bánh mất thăng bằng và ngã. Còn trong các tình huống này, lốp xe rơi từ xe trước, lập tức khiến xe hai bánh ngã và gây tai nạn. Cũng đối mặt với lốp xe. Xe bốn bánh có vỏ thân xe bảo vệ, không như xe hai bánh cơm bọc thịt, trực tiếp gây thương tích cho người lái. Vì vậy, người đi xe hai bánh càng cần phải biết bảo vệ bản thân khi vượt xe tải lớn như thế này. Đốt thân xe tải đồ sộ, tạo ra điểm mù rất lớn. Chúng ta ở phía sau không thể nhìn thấy tình hình giao thông ở điểm mù bên kia, mù quáng lao vào điểm mù sẽ gây ra tình huống bất ngờ. Hoặc vượt từ bên phải, nơi tầm nhìn tốt, hoặc áp sát bên trái xe tải để quan sát. Xác nhận an toàn ở điểm mù bên trái rồi mới vượt. Đó mới là cách lái xe đúng và đảm bảo an toàn. Với xe hai bánh, điều đáng sợ nhất còn là lái xe mất tập trung. Hãy xem các tình huống giữa nhóm người lái xe máy này và xe video, có thể có mâu thuẫn gì đó, nhưng xe video không để ý đến họ, sau đó tăng tốc rời đi. Hãy chú ý camera hành trình của xe video, có một người lái xe máy bất ngờ tăng tốc đuổi theo. Kết quả là chỉ mất tập trung 1 giây đó mà đã xảy ra tai nạn. Sự nguy hiểm của lái xe mất tập trung, dù bạn chỉ mất tập trung 1 giây, ở tốc độ 80 km/h cũng tương đương nhắm mắt lái 22 m. Trong 22 m đó, có thể xuất hiện tình huống nguy hiểm. Vì vậy, để đảm bảo an toàn, không được lái xe mất tập trung, dù chỉ 1 giây cũng không.